what are your superpowers again? I'm rich. Chào mừng Nị đã quay trở lại với series Âm nhạc trên màn bạc. Mình hãy bắt đầu tập hôm nay bằng một câu hỏi: điều gì tạo nên một siêu anh hùng? Là tài năng, là sức mạnh, là lòng dũng cảm. Với những phẩm chất đó, khi đưa lên màn ảnh thì mình sẽ có một tập hợp những anh hùng như vậy. Nhưng vẫn thiếu một thứ gì đó để tạo ra một bộ phim siêu anh hùng, đúng không Nị? Và đó là lúc âm nhạc xuất hiện. Assemble. Một trong những bộ phim siêu anh hùng đầu tiên là phim hoạt hình Superman vào năm 1940 với phần nhạc chủ đề do Max Fletcher sáng tác. Bản nhạc có giai điệu tương tự như một bài quốc ca để ca ngợi những phẩm chất của một người hùng. Điều này phù hợp với bối cảnh chiến tranh lúc đó. Mãi đến năm 1978, nhạc phim siêu anh hùng mới có một bước ngoặt lớn, đặt nền móng cho những bản nhạc siêu anh hùng khác từ đó về sau. Và bước ngoặt đó không ai khác chính là John Williams với bộ phim Superman huyền thoại. Mở đầu bằng dàn kèn đồng hoành tráng theo phong cách của Aaron Copland. Tiếp sau đó là nhạc cụ dây và dàn nhạc giao hưởng với điệu hành khúc. Vì sao lại là kèn đồng mà không phải là một nhạc cụ nào khác? Và vì sao lại là điệu hành khúc? Lấy ý tưởng từ những bản nhạc diễu hành trong quân đội, John Williams sử dụng kèn đồng vì theo ông nó mô phỏng tiếng kèn báo hiệu trong quân đội, một âm thanh để kêu gọi lòng dũng cảm. Nhưng nhạc phim vẫn phải khác so với nhạc diễu hành, nên ông quyết định thêm âm thanh của nhạc cụ dây sau đó để tạo thêm cảm xúc cho tiếng kèn khô khan. Và thế là mình đã có một bản nhạc siêu anh hùng đi vào lịch sử. Từ đó về sau, công thức này của John Williams cũng được sử dụng cho những bộ phim siêu anh hùng khác, ví dụ như Batman của nhạc sĩ Danny Elfman. Từ thập niên 90 với sự xuất hiện của nhạc cụ điện tử và dàn tổng hợp âm thanh, các nhạc sĩ đã có nhiều lựa chọn hơn về nhạc cụ. Nhưng một dàn nhạc hoành tráng, đậm chất anh hùng vẫn là tính chất chung cho mỗi bản nhạc phim. Một trong những điển hình là nhạc phim Avengers mà mình đã nghe lúc đầu. Và dĩ nhiên không thể không kể đến Hans Zimmer với bộ ba phim Batman của Christopher Nolan. Vẫn là ý tưởng giai điệu mang tính chất hào hùng, nhưng thay vì một bản nhạc phim mang âm hưởng chiến thắng, phấn khởi như trước đây, Hans Zimmer lại tạo ra một phiên bản siêu anh hùng có phần bi thương và u ám. Ông đưa ra một khái niệm mới là Sonic Landscape, nghĩa là thay vì đưa ra một bản nhạc rõ ràng cho những tình huống cụ thể, ông sẽ dùng âm nhạc để tạo một bầu không khí bao trùm cả bộ phim. Và bầu không khí này chỉ có thể cảm nhận chứ không thể nào diễn tả bằng lời được. Because he's not a hero.
thay đổi và những hình tượng siêu anh hùng cũng dần trở nên thực tế và gần gũi hơn với công chúng. Do đó, âm nhạc cũng phải thay đổi theo. Bắt đầu từ những năm 2000, các nhạc sĩ bắt đầu sử dụng những bản nhạc pop hiện đại cho dòng phim siêu anh hùng. Thì sự kết hợp với những bản nhạc pop quen thuộc và dàn nhạc giao hưởng giúp cho bộ phim dễ dàng kết nối với khán giả hơn, đặc biệt là khán giả trẻ. Ví dụ như bản Hero trong Spider-Man vào năm 2002. Nhưng những bản nhạc này vẫn chỉ là nhạc nền tạo cảm hứng, chứ chưa có sự gắn kết thực sự với diễn biến của bộ phim. Cho đến khi Vệ binh giải ngân hà ra đời. Thay vì sử dụng những bản nhạc đang nổi vào thời điểm đó, bộ phim đã sử dụng những bản nhạc pop từ thập niên 70, 80 và biến âm nhạc thành một phần của phim qua những cuộn băng cũ của Star-Lord. Mô típ hoài cổ này cũng được lặp lại trong Thor Ragnarok. Deadpool. Ngoài ra, những siêu anh hùng của chúng ta cũng trở nên đa dạng với nhiều màu da và chủng tộc khác nhau. Nhờ vậy, âm nhạc cũng có sự pha trộn giữa những nền văn hóa khác nhau. Ví dụ như nhạc phim Shang-Chi là sự kết hợp giữa Đông và Tây. Hoặc nhạc phim của Black Panther và những ảnh hưởng từ văn hóa châu Phi. Sự phức tạp của xã hội đồng thời cũng cho ra đời một trường phái siêu anh hùng mới được gọi là phản anh hùng. Đó có thể là một người bình thường gặp một chút sự cố, hoặc là một kẻ phản diện bị dòng đời đưa đẩy để thành một anh hùng bất đắc dĩ. Âm nhạc dành cho trường phái này do đó cũng phải khác biệt so với những bản nhạc phim trước đây. Một bản nhạc dành cho kẻ phản diện nhưng phải chứa đựng bản chất anh hùng cao thượng bên trong. Thì để kết hợp được điều này không hề dễ dàng. Thay vì tập trung tạo một bầu không khí như những bộ phim trước đã làm, nhạc phim của những bộ phim này cần phải tập trung vào nhân vật chính. Vì bản thân nhân vật đó và sự thay đổi của họ là thứ định hình bộ phim. Mở đầu là phim biệt đội cảm tử với những bản nhạc mang màu sắc, đường phố, hỗn loạn, bất cần, đúng như tính chất của nhóm siêu anh hùng bất đắc dĩ này. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.
Một phim khác là series về nhân vật Loki, một nhân vật phản diện rất thú vị trong Thor. Thì đây là giai điệu của anh ta, láu cá, tinh quái. Và khi Loki thành anh hùng thì một giai điệu khác xuất hiện. Và như thế, nhờ âm nhạc mình đã gặp được rất nhiều siêu anh hùng với sức mạnh khác nhau, đến từ những vùng đất khác nhau. Duy chỉ có một điểm chung duy nhất giữa họ, đó là sự không hoàn hảo. Họ cũng có những mặt tối, những mất mát, tổn thương như mình vậy. Và nhờ họ mình hiểu được rằng đôi khi không cần thiết phải có siêu năng lực mới có thể trở thành anh hùng. Và cũng không cần phải là một người hoàn hảo để có thể làm những điều đúng đắn. Ai cũng từng mơ về một siêu anh hùng, một biểu tượng của công lý, của cái thiện. Và âm nhạc đã góp phần hiện thực hóa giấc mơ này lên màn ảnh. Qua từng giai đoạn lịch sử, những phiên bản khác nhau của giấc mơ này lại được vẽ nên. Trong tương lai, nhạc phim siêu anh hùng sẽ có giai điệu như thế nào? Mình vẫn chưa biết. Nhưng có một điều chắc chắn rằng, giấc mơ này, dù ở phiên bản nào đi nữa, vẫn sẽ luôn là giấc mơ về công lý và về những điều lương thiện luôn tồn tại bên trong mỗi người chúng ta.